Trên chiến trường nơi mỗi mục tiêu chỉ tồn tại vài giây trước khi bị khóa diệt, một cỗ máy nặng đúng 50 tấn đang khiến cả thế giới quân sự phải đặt lại câu hỏi, tương lai của xe tăng là gì? Type 100, mẫu tăng mới nhất của Trung Quốc, không cần giáp dày 900mm như T-14 Armata hay khối lượng 68 tấn như M1 Abrams. Điều biến nó thành nỗi ám ảnh thực sự là bộ não số có khả năng xử lý dữ liệu chiến trường theo thời gian thực, liên kết cùng hàng chục drone và cảm biến ngoài tầm nhìn, tạo thành một mạng lưới sát thương tấn công ở khoảng cách 10 km. Vận tốc 75 km/h, giáp thế hệ mới và hệ thống C4ISR thông minh khiến Type 100 không còn là xe tăng nữa, mà là một sinh thể chiến đấu có trí tuệ. Nếu bạn muốn khám phá toàn bộ bí mật đằng sau cỗ máy này, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ phân tích nào. Sự ra đời của xe tăng Type 100 đánh dấu một khoảnh khắc đặc biệt trong hành trình hiện đại hóa lực lượng tăng thiết giáp của Trung Quốc. Khi nó xuất hiện trong lễ duyệt binh ngày 3 tháng 9, nhiều chuyên gia quân sự đã nhận ra rằng đây không chỉ là việc giới thiệu một mẫu xe tăng mới. Nó giống như một lời tuyên bố chiến lược về mục tiêu tái định nghĩa chiến tranh mặt đất, nơi mọi hành động, mọi mục tiêu và mọi quyết định đều xoay quanh dữ liệu. Điều này tạo nên nền tảng cho triết lý mà Trung Quốc gọi là tác chiến số, tức là chiến tranh nơi mọi đơn vị đều được kết nối thành một thực thể chung duy nhất. Chính triết lý này biến Type 100 trở thành biểu tượng đầu tiên của một thế hệ xe tăng hoàn toàn mới, khác biệt với mọi chuẩn mực truyền thống suốt hơn một thế kỷ qua. Để hiểu tại sao Type 100 lại gây tiếng vang mạnh mẽ đến vậy, cần nhìn lại cách mà những xe tăng truyền thống được thiết kế. Suốt nhiều thập kỷ, sức mạnh của xe tăng được đánh giá dựa trên độ dày của giáp, cỡ nòng pháo và khả năng cơ động. M1 Abrams của Hoa Kỳ và T-14 Armata của Nga là hai ví dụ tiêu biểu cho triết lý cũ, nơi hỏa lực và giáp bảo vệ đóng vai trò quyết định. Tuy nhiên, Type 100 lại không đi theo con đường đó. Thay vì tăng độ dày của thép và nâng cỡ nòng pháo, Trung Quốc tập trung xây dựng một hệ thống chiến đấu tích hợp, nơi xe tăng trở thành trung tâm của mạng lưới thông tin, cảm biến, thiết bị trinh sát và lực lượng không người lái hoạt động song song. Điều này khiến Type 100 giống một bộ não chiến trường hơn là một pháo đài di động. Triết lý tác chiến số mà Type 100 theo đuổi xoay quanh 4 yếu tố quan trọng: thu thập dữ liệu, phân tích dữ liệu, truyền dữ liệu và ra quyết định dựa trên dữ liệu thời gian thực. Xe tăng không còn chỉ đơn thuần nhìn thấy và tấn công mục tiêu bằng cảm biến lắp trên thân, mà nó trở thành một phần của mạng lưới nơi mọi thông tin đều chảy về nó. Điều này giống như việc một đơn vị bộ binh được tăng thêm hàng chục đôi mắt và đôi tai, giúp nó nhìn xa hơn, hiểu rõ hơn và phản ứng nhanh hơn bất kỳ kíp lái nào từng có thể làm bằng phương pháp thủ công. Một phần quan trọng trong hệ thống này là tổ hợp chỉ huy và kiểm soát mà phương Tây từng gọi là Command, Control, Communications, Computers, Intelligence, Surveillance and Reconnaissance. Trung Quốc tích hợp toàn bộ chức năng đó vào Type 100. Điều này cho phép nó xử lý dữ liệu từ các thiết bị quang học, hồng ngoại, radar tầm xa và các nền tảng không người lái một cách đồng thời. Khi một mục tiêu xuất hiện ở khu vực cách xa 8 hoặc 10 km, Type 100 có thể nhận được dữ liệu từ một máy bay không người lái hoạt động phía trước, sau đó xác định loại mục tiêu, tính toán hướng bắn, dự đoán chuyển động và truyền lệnh cho các đơn vị khác mà không cần người lái trực tiếp quan sát. Việc ra quyết định dựa trên dữ liệu thời gian thực tạo ra khác biệt căn bản giữa Type 100 và thế hệ xe tăng cũ. Kíp lái chỉ còn đóng vai trò giám sát hệ thống và phê duyệt mệnh lệnh, trong khi phần lớn tính toán đều được thực hiện tự động. Điều này đặc biệt quan trọng trong chiến trường hiện đại, nơi tốc độ phản ứng là yếu tố sống còn. Một xe tăng truyền thống cần nhiều giây để xác định vị trí mục tiêu, điều chỉnh pháo và bắn. Nhưng Type 100 có thể rút ngắn toàn bộ quá trình xuống chỉ còn khoảnh khắc ngắn ngủi vì mọi dữ liệu đã được hệ thống xử lý trước. Một yếu tố khác cũng góp phần làm Type 100 khác biệt là khả năng kết nối nhiều lớp. Trong những cuộc tập trận gần đây của Trung Quốc, mô hình chiến tranh kết nối đã cho thấy hiệu quả rõ rệt. Type 100 đóng vai trò trung tâm trong mạng lưới đó. Nó có thể vừa nhận vừa truyền thông tin cho máy bay không người lái, phương tiện không người lái mặt đất, đơn vị pháo binh, lực lượng phòng không và thậm chí cả các trung tâm chỉ huy cấp cao hơn. Mỗi đơn vị chỉ cần cung cấp một phần dữ liệu nhỏ, nhưng khi được tổng hợp trong Type 100, toàn bộ bức tranh chiến trường trở nên hoàn chỉnh. Điều này cho phép kíp lái nhìn thấy những gì cách xa hàng km, ngay cả khi tầm nhìn bị che khuất hoặc thời tiết xấu. Triết lý tác chiến số không chỉ thay đổi cách Type 100 vận hành, mà còn thay đổi cả vai trò của nó trong đội hình chiến đấu. Thay vì là một phương tiện tiên phong lao thẳng vào tuyến phòng thủ đối phương, nó trở thành đầu não chỉ huy tiền tuyến. Nhờ khả năng xử lý thông tin khổng lồ, Type 100 có thể hỗ trợ điều phối hỏa lực của cả tiểu đoàn hoặc lữ đoàn tăng thiết giáp, đảm bảo mọi đơn vị đều tấn công cùng một mục tiêu hoặc thay đổi hướng di chuyển theo cùng một kế hoạch. Tất cả điều này cho thấy Type 100 không chỉ là bước nâng cấp về công nghệ, mà là bước thay đổi toàn diện về tư duy. Xu hướng chiến tranh hiện đại cho thấy quốc gia nào kiểm soát thông tin tốt hơn thì quốc gia đó nắm ưu thế. Trung Quốc đã hiểu điều đó và đặt Type 100 vào vị trí trung tâm của chiến lược mới. Trong bối cảnh các cường quốc quân sự vẫn đang tập trung vào nâng cấp giáp và pháo,
Type 100 mở ra một hướng đi hoàn toàn khác. Hướng đi mà nhiều chuyên gia dự đoán sẽ trở thành tiêu chuẩn chung của thế kỷ 21. Type 100 không chỉ tạo ấn tượng bằng triết lý tác chiến số mà còn bởi tập hợp các công nghệ được tích hợp bên trong nó. Thứ mà nhiều chuyên gia nhận định là gói công nghệ tham vọng nhất từng được đặt lên một khung gầm xe tăng. Mỗi thành phần, từ động cơ, giáp bảo vệ, cảm biến quang, điện tử đến hệ thống pháo mới đều được thiết kế nhằm phục vụ mục tiêu lớn nhất, giúp Type 100 trở thành mắt, tai và bộ não của lực lượng tăng thiết giáp Trung Quốc trong thế hệ tiếp theo. Điểm nổi bật đầu tiên chính là hệ thống động lực. Type 100 được trang bị động cơ diesel tăng áp có công suất lên tới 1.500 mã lực, ngang ngửa những mẫu xe tăng hạng nặng nhất thế giới. Tuy nhiên, mặc dù sở hữu sức mạnh lớn như vậy, trọng lượng của Type 100 chỉ nằm trong khoảng 48 đến 50 tấn. Đây là kết quả của việc tối ưu hóa giáp composite và thiết kế tháp pháo không người lái, hai yếu tố giúp giảm trọng lượng tổng thể mà không hy sinh khả năng bảo vệ. Nhờ trọng lượng nhẹ hơn M1 Abrams gần 20 tấn, Type 100 có tỷ lệ công suất trên trọng lượng cao, cho phép nó đạt tốc độ tối đa 75 km/h trên đường bằng và khoảng 50 km/h khi di chuyển trên địa hình phức tạp. Sự cơ động vượt trội này khiến Type 100 trở nên đặc biệt nguy hiểm, nhất là trong các nhiệm vụ tấn công nhanh hoặc đột kích sâu vào đội hình địch. Bên cạnh đó, giáp bảo vệ của Type 100 là một bước tiến quan trọng. Trung Quốc đã phát triển lớp giáp composite thế hệ mới, kết hợp nhiều vật liệu khác nhau nhằm tối ưu hóa khả năng chống đạn xuyên động năng và đạn xuyên nổ lõm. Một trong những yếu tố quan trọng hơn là hệ thống bảo vệ chủ động APS. Hệ thống này sử dụng radar tầm ngắn để phát hiện tên lửa chống tăng hoặc đạn pháo bay tới, sau đó phóng ra các biện pháp đánh chặn nhằm vô hiệu hóa mối đe dọa trước khi nó tiếp cận xe tăng. Một số nguồn tin cho biết APS trên Type 100 có thể đối phó đồng thời nhiều đạn tấn công trong cùng thời điểm, điều mà chỉ một số ít xe tăng trên thế giới có khả năng. Hệ thống phóng lựu khói thế hệ mới cũng có thể tạo màn che đa phổ, bao gồm quang học, hồng ngoại và thậm chí gây nhiễu điện tử nhằm đánh lừa các cảm biến dẫn đường của đối phương. Về vũ khí, Type 100 được trang bị pháo nòng trơn cỡ 105mm, nhưng đây không phải kiểu pháo truyền thống như trên các xe tăng thế hệ cũ. Pháo này được cải tiến nhằm bắn được cả đạn xuyên động năng tốc độ cao lẫn đạn thông minh dẫn đường. Quan trọng hơn, nó có khả năng bắn ất đạn tên lửa chống tăng phóng qua nòng với tầm bắn lên đến 8 hoặc 10 km. Điều này cho phép Type 100 nổ súng mà không cần phải nhìn thấy trực tiếp mục tiêu bằng mắt thường. Nhiều chuyên gia cho rằng khả năng vượt trội này giúp Type 100 trở thành một nền tảng tác chiến ngoài tầm nhìn lợi hại, đặc biệt trong bối cảnh các đội hình cơ giới hiện đại luôn tìm cách tiêu diệt đối thủ trước khi tiếp xúc trực tiếp. Ngoài pháo chính, Type 100 còn được trang bị súng máy đồng trục 7,62mm và một súng máy 12,7mm điều khiển từ xa. Tổ hợp vũ khí này đảm bảo Type 100 có thể đối phó với nhiều loại mục tiêu, từ bộ binh đến phương tiện bọc thép hạng nhẹ. Điều đặc biệt là toàn bộ hệ thống vũ khí đều được tích hợp với bộ cảm biến hiện đại, cho phép kíp lái ngắm bắn trong mọi điều kiện thời tiết, kể cả khi bị che khuất tầm nhìn hoặc trong môi trường bị gây nhiễu điện tử. Một trong những cải tiến đáng chú ý nhất của Type 100 chính là tháp pháo không người lái. Trong các thiết kế truyền thống, tháp pháo là nơi chứa kíp pháo thủ và nạp đạn, khiến nó trở thành điểm yếu dễ bị tấn công. Tuy nhiên, với tháp pháo tự động hóa hoàn toàn, Type 100 đã loại bỏ được nguy cơ đó. Kíp lái 3 người được bố trí sâu trong khoang bọc giáp, nơi độ an toàn cao hơn. Việc tự động hóa khâu nạp đạn và điều khiển pháo cho phép xe tăng phản ứng nhanh hơn, đồng thời giảm gánh nặng cho kíp lái. Điều làm Type 100 trở nên khác biệt hoàn toàn so với những mẫu xe tăng trước đây là hệ thống cảm biến quang học, hồng ngoại và radar tầm xa. Trong các bài thử nghiệm gần đây, hệ thống này cho phép Type 100 phát hiện và theo dõi mục tiêu ngay cả khi đang di chuyển nhanh. Kết hợp với trí tuệ nhân tạo, xe tăng có thể phân tích môi trường xung quanh, nhận diện các mối đe dọa tiềm ẩn và đưa ra gợi ý chiến thuật cho kíp lái. Đặc biệt, khả năng tác chiến ngoài tầm nhìn được tăng cường nhờ dữ liệu từ các drone trinh sát hoặc phương tiện không người lái mặt đất. Sự tích hợp này mở ra một kỷ nguyên mới cho tăng thiết giáp. Trong mô hình tác chiến mới, Type 100 không hoạt động đơn lẻ. Nó luôn kết nối với mạng lưới chiến đấu rộng lớn, nơi drone bay cao cung cấp dữ liệu hình ảnh, drone tấn công xác định mục tiêu ưu tiên và các phương tiện bọc thép khác phối hợp để mở rộng quyền kiểm soát chiến trường. Khi thông tin từ các nguồn khác nhau hội tụ về Type 100, xe tăng có thể xác định hướng tấn công tối ưu hoặc chọn thời điểm khai hỏa với độ chính xác cao hơn nhiều so với cách vận hành truyền thống. Khả năng chống tác chiến điện tử là một điểm mạnh khác của Type 100. Khi đối phương tăng cường sử dụng thiết bị gây nhiễu nhằm làm tê liệt mạng lưới cảm biến hoặc liên lạc, Type 100 có thể sử dụng các thuật toán chống nhiễu tiên tiến để duy trì khả năng hoạt động. Đây là yếu tố then chốt trong bối cảnh chiến trường hiện đại ngày càng lệ thuộc vào tín hiệu điện tử. Tất cả những yếu tố trên kết hợp lại tạo nên một cỗ máy chiến đấu được tối ưu để sống sót và chiến thắng trong môi trường chiến tranh thông tin hóa. Type 100 không chỉ là xe tăng mạnh mẽ, nó là một nền tảng cảm biến, một trạm chỉ huy tiền phương và một vũ khí chiến lược mà Trung Quốc kỳ vọng sẽ đặt họ ngang hàng hoặc vượt qua
những quốc gia dẫn đầu trong lĩnh vực tăng thiết giáp. Cuộc cạnh tranh giữa Type 100 và hai dòng xe tăng hàng đầu thế giới là T-14 Armata của Nga và M1 Abrams của Mỹ không chỉ nằm ở thông số kỹ thuật. Nó đại diện cho sự đối đầu giữa ba triết lý chiến tranh hoàn toàn khác nhau. Nếu T-14 theo đuổi mô hình giáp mạnh, pháo lớn, còn Abrams tối ưu cho độ bền và hỏa lực áp đảo, thì Type 100 lại chọn hướng đi thứ ba, đưa xe tăng thoát khỏi vai trò truyền thống và biến nó thành trung tâm điều phối của một chiến trường số hóa. Sự khác biệt này khiến cạnh tranh giữa ba cỗ máy trở nên không chỉ là cuộc đua công nghệ, mà còn là cuộc chiến học thuyết. T-14 Armata của Nga được phát triển dựa trên mục tiêu trở thành biểu tượng cho thế hệ tăng tương lai của Moscow. Nó sở hữu pháo 125mm, hệ thống nạp đạn tự động, tháp pháo không người lái và giáp phản ứng nổ tiên tiến. Tuy nhiên, triết lý của T-14 vẫn tập trung vào gia tăng sức mạnh tấn công trực diện, tức mô hình xe tăng truyền thống đã tồn tại từ thời chiến tranh lạnh. Điều này khiến Armata trở thành một cỗ máy hỏa lực mạnh mẽ, nhưng lại kém linh hoạt trong môi trường chiến đấu hiện đại, nơi thông tin và tốc độ phản ứng được đánh giá cao hơn đạn pháo cỡ lớn. Trong khi đó, M1 Abrams, dù liên tục được nâng cấp qua nhiều thế hệ, bao gồm cấu hình SEF3 và SEF4, vẫn mang trong mình triết lý chiến đấu dựa trên giáp nặng và độ bền. Với trọng lượng lên đến 68 tấn, Abrams được thiết kế như một cỗ xe bọc thép có thể chịu đòn tốt, phù hợp với chiến trường Trung Đông hoặc châu Âu, nơi các tuyến phòng thủ và địa hình rộng mở cho phép nó phát huy hỏa lực hiệu quả. Tuy nhiên, Abrams cũng gặp hạn chế, nó tiêu thụ nhiên liệu lớn, khó di chuyển ở địa hình phức tạp và phụ thuộc vào hậu cần nặng nề. Đây là điểm mà Type 100 có thể vượt lên nhờ trọng lượng nhẹ hơn gần 20 tấn. Vậy điều gì khiến Type 100 có khả năng làm lu mờ hai đối thủ này? Câu trả lời nằm ở sự thay đổi tư duy. Type 100 không cố cạnh tranh về giáp hay cỡ pháo. Trung Quốc hiểu rõ rằng trong thế kỷ 21, chiến tranh không còn là cuộc đối đầu giữa hai khối thép khổng lồ, mà là cuộc đấu giữa những hệ thống có khả năng nhìn xa hơn, phản ứng nhanh hơn và kết nối tốt hơn. Chính triết lý đó biến Type 100 thành đại diện cho kỷ nguyên chiến tranh dựa trên dữ liệu. Khả năng tấn công ngoài tầm nhìn là một ví dụ điển hình. T-14 có thể bắn đạn xuyên động năng mạnh hơn, nhưng để bắn trúng mục tiêu, nó vẫn cần nhìn thấy hoặc xác định chính xác vị trí của đối thủ bằng cảm biến gắn trên xe. Abrams cũng vậy. Trong khi đó, Type 100 có thể sử dụng dữ liệu từ máy bay không người lái hoạt động cách xa hàng chục km, rồi khai hỏa bằng đạn dẫn đường hoặc ATGM mà kíp lái không cần quan sát trực tiếp. Điều này thay đổi toàn bộ quy tắc của cuộc đấu tăng đối đầu. Xe tăng không còn phải áp sát hay xuất hiện trong tầm ngắm của đối thủ. Một yếu tố khác khiến Type 100 vượt trội là khả năng tự động hóa trong quá trình phân tích và ra quyết định. T-14 và Abrams có hệ thống điều khiển hỏa lực tiên tiến, nhưng phần lớn quyết định vẫn do con người thực hiện. Type 100 thì khác. Với mô hình trí tuệ nhân tạo tích hợp, nó có thể phân tích môi trường chiến đấu, đánh giá mối đe dọa và đề xuất phương án xử lý với tốc độ vượt xa con người. Trong một trận chiến nơi từng mili-giây có thể tạo ra khác biệt, tốc độ xử lý là lợi thế sống còn. Khả năng kết nối với mạng lưới chiến đấu đa lớp cũng làm thay đổi vai trò của Type 100. Một chiếc Abrams đơn lẻ vẫn là nền tảng mạnh, nhưng nó không đóng vai trò trung tâm điều phối. T-14 có khả năng kết nối ở mức độ nhất định, nhưng chưa đạt đến mức toàn diện. Trong khi đó, Type 100 được thiết kế để hoạt động như một bộ não chỉ huy tiền tuyến. Không chỉ nhận dữ liệu, nó còn gửi dữ liệu phân tích tới các đơn vị xung quanh, tạo thành một mạng lưới chiến thuật thống nhất. Truyền thống xe tăng trước đây dựa vào ưu thế hỏa lực và giáp bảo vệ, nhưng Type 100 cho thấy rằng một phương tiện có thể nhẹ hơn, giáp mỏng hơn nhưng vẫn nguy hiểm nếu nó có khả năng ra quyết định nhanh và phối hợp hiệu quả. Trong môi trường chiến tranh hỗn hợp, nơi drone, pháo phản lực dẫn đường và tên lửa chống tăng luôn hiện diện, sống sót không chỉ dựa vào độ dày của giáp mà còn vào khả năng né tránh, gây nhiễu và ngăn đối phương nhìn thấy mình. Và đây là điểm mà Type 100 thể hiện rõ sức mạnh. Sự so sánh giữa ba siêu tăng này cũng phản ánh sự khác biệt trong chiến lược quân sự của mỗi quốc gia. Nga ưu tiên hỏa lực mạnh để đối phó các đội hình thiết giáp lớn trên đồng bằng. Mỹ cần một nền tảng bền bỉ để tham chiến ở nhiều môi trường khác nhau. Trung Quốc thì ưu tiên sự kết nối và tính linh hoạt trong các chiến dịch hiện đại, đặc biệt là ở khu vực châu Á, Thái Bình Dương, nơi địa hình đa dạng và chiến tranh mạng đóng vai trò then chốt. Tương lai của chiến tranh tăng thiết giáp sẽ phụ thuộc vào khả năng thích ứng với môi trường chiến trường mới. Loại phương tiện nào có thể nhìn xa hơn, xử lý thông tin nhanh hơn và phối hợp hiệu quả hơn sẽ giành chiến thắng. Type 100 đại diện cho hướng đi đó. Nó có thể không mạnh bằng T-14 trong đấu pháo trực diện, cũng không bền bỉ bằng Abrams, nhưng nó lại vượt trội trong khả năng nhận thức chiến trường. Điều này khiến Type 100 không chỉ là xe tăng, mà là biểu tượng cho sự chuyển dịch mạnh mẽ của học thuyết quân sự Trung Quốc sang mô hình chiến tranh thông tin hóa. Nếu các quốc gia khác vẫn tiếp tục đầu tư vào giáp và pháo mà không nâng cấp hệ thống cảm biến và AI, Type 100 có thể trở thành ví dụ đầu tiên về thế hệ xe tăng mới, nơi trí tuệ quan trọng hơn thép và dữ liệu quan trọng hơn đạn pháo. Cuộc cạnh tranh đã bắt đầu,
và thế giới quân sự đang theo dõi xem liệu Type 100 có thực sự trở thành tiêu chuẩn mới của thế kỷ 21 hay không. Sự xuất hiện của Type 100 đánh dấu một trong những bước chuyển mình quan trọng nhất của chiến tranh tăng thiết giáp trong hơn 3 thập kỷ qua. Nếu những năm cuối thế kỷ XX và đầu thế kỷ 21 được định hình bởi triết lý giáp dày, pháo lớn và khả năng sống sót thuần túy, thì Type 100 lại mở cánh cửa bước vào một kỷ nguyên mà sức mạnh không còn được đo bằng thép mà bằng dữ liệu. Điều quan trọng nhất nằm ở chỗ Type 100 không chỉ mạnh hơn những phiên bản trước, mà nó thay đổi luôn bản chất của cách mà xe tăng được sử dụng trong chiến trường hiện đại. Đây chính là điều khiến cả Armata và Abrams phải dè chừng. Họ có thể nâng cấp pháo và giáp, nhưng không thể ngay lập tức xây dựng một học thuyết số hóa toàn diện như cách mà Trung Quốc đang triển khai. Điểm đáng chú ý nhất của Type 100 chính là mô hình bộ não số. Khi một xe tăng có thể nhìn xa hơn, nhận biết mối đe dọa nhanh hơn và phối hợp với các nền tảng không người lái hiệu quả hơn, nó trở thành trung tâm của một hệ thống chiến đấu rộng lớn. Thay vì là phương tiện tấn công đơn lẻ, Type 100 đóng vai trò như một thiết bị điều phối chiến trường. Những gì drone nhìn thấy, pháo binh nhận được hay radar phát hiện đều có thể được dồn về Type 100 trong thời gian thực. Sự hợp nhất dữ liệu này tạo nên lợi thế chiến thuật vượt trội, đặc biệt trong các chiến dịch tốc độ cao. Đây là điều mà cả T-14 Armata lẫn M1 Abrams vẫn chưa đạt tới trong các phiên bản hiện tại. Sự vượt trội của Type 100 không nằm ở việc nó là xe tăng tốt nhất thế giới, mà nằm ở chỗ nó đại diện cho hướng đi tương lai. Trong một chiến trường tràn ngập drone, tên lửa chống tăng tầm xa và tác chiến điện tử, một chiếc xe tăng chỉ dựa vào giáp và hỏa lực sẽ không thể sống sót lâu. Việc tích hợp AI, cảm biến đa lớp, chiến đấu ngoài tầm nhìn và khả năng kết nối sâu rộng giúp Type 100 thích ứng tốt hơn với môi trường chiến tranh hiện đại. Đây cũng là lý do tại sao Trung Quốc đặt Type 100 vào vị trí chiến lược, xem nó như biểu tượng cho giai đoạn hiện đại hóa quân đội mới. Xu hướng tương lai đã rõ ràng, các quốc gia muốn duy trì ưu thế phải đầu tư vào công nghệ số hóa, tự động hóa và mạng lưới chiến đấu tích hợp. Type 100 có thể không phải là mẫu xe tăng mạnh nhất về từng hạng mục lẻ tẻ, nhưng nó là một trong những phương tiện hiếm hoi sở hữu hệ sinh thái chiến thuật hoàn chỉnh. Điều này khiến nó trở thành chuẩn mực mới mà các cường quốc quân sự khác buộc phải xem xét. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu sắc về vũ khí, chiến lược quân sự và cuộc chạy đua công nghệ trên toàn cầu, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Những cỗ máy chiến tranh mới chỉ là phần khởi đầu, còn rất nhiều bí mật đang chờ được giải mã.